Xin chào mừng các bạn đến với PHG Center và mình là Wally. Không lâu nữa, mùa giải Pokemon VGC Series 12 sẽ chính thức diễn ra từ ngày 1 tháng 2 đến ngày 31 tháng 8. Và để các bạn chuẩn bị một cách tốt nhất cho mùa giải mới, bọn mình đã cho ra mắt video top 10 Pokemon được sử dụng nhiều nhất trong mùa giải trước, mùa giải Series 11. Vì luật lệ của Series 12, khả năng cao sẽ không quá khác biệt khi so với Series 11. Tuy nhiên, bọn mình chỉ mới dừng lại ở 5 cái tên đầu tiên thôi. Còn video này sẽ là phần 2 với 5 Pokemon tiếp theo có tỷ lệ sử dụng cao nhất. Series 11 có thể nói là mùa giải hoàn thiện nhất trong năm 2021 khi cho phép các nhà huấn luyện sử dụng các Pokemon huyền thoại mạnh mẽ và còn có thể Dynamax hoặc Gigantamax. Vì vậy, 10 cái tên trong danh sách này nói chung và 5 cái tên sau đây nói riêng cũng có thể xem là những Pokemon tốt nhất và được sử dụng nhiều nhất trong cả năm 2021. Những con số và thông tin được bọn mình dựa theo sự tổng hợp của trang Pikalytics.com. Hy vọng các bạn sẽ cho bọn mình một like và một subscribe nếu thấy thích video. Nào, chuẩn bị chưa? Let's catch them all! Trước khi thật sự bắt đầu thì mình muốn quảng cáo là bọn mình đã có thêm một kênh mới tên là PHG Toon chuyên về anime. Hy vọng các bạn sẽ có thể ghé qua và ủng hộ bọn mình nhé. Giờ thì bắt đầu thôi. Vị trí thứ 5, Thundurus Incarnate, tỷ lệ sử dụng 29,8%. Vị thần của vùng đất Unova sở hữu bộ chỉ số tấn công rất đáng mơ ước, cộng thêm sự hỗ trợ của Ability Defiant khiến cho Thundurus dạng người là một khắc tinh chính hiệu của những đối thủ có Ability Intimidate. Dù cho chỉ số Attack có bị giảm một bậc bởi Intimidate thì vẫn sẽ được tăng lại 2 bậc nhờ Defiant. Tính ra, Thundurus vẫn lời một bậc tăng công vật lý cho mỗi lần bị ảnh hưởng bởi Intimidate. Chiến thuật Double Intimidate ngay khi ra sân mà gặp phải Thundurus dạng người thì thôi xác định. Chính vì vậy mà dù cho chỉ số Special Attack căn bản của Pokemon huyền thoại này nhỉnh hơn chỉ số Attack căn bản, nhưng vì độ phổ biến của Intimidate nên các nhà huấn luyện vẫn xây dựng Thundurus dạng người theo hướng gây sát thương vật lý. Fly, Super Power, Wild Charge và Thunderbolt là bộ 4 chiêu thức thường thấy ở Thundurus Incarnate. Trong đó thì Fly sẽ trở thành Max Airstream khi Thundurus Dynamax, với hiệu ứng phụ là giúp tăng một bậc tốc độ cho Pokemon này và đồng đội sau mỗi lần sử dụng. Biến Thundurus cũng được biết đến như là một cái tên tốt để kiểm soát tốc độ của trận đấu. Super Power khi trở thành Max Knuckle cũng là một chiêu thức hỗ trợ tốt cho Thundurus khi sẽ tăng một bậc Attack cho các Pokemon cùng chiến tuyến sau mỗi lần sử dụng. Lại một điều nữa giúp cho Thundurus khẳng định mình chính là khắc tinh đáng sợ của Intimidate. Nếu đồng đội của Thundurus là Zacian, chỉ cần được tăng Attack bởi một đòn Max Knuckle thôi thì Tiên Vương Kiếm sẽ bắt đầu càn quét. Wild Charge và Thunderbolt là hai chiêu thức stab của Thundurus. Wild Charge gây sát thương vật lý và sẽ phát huy được hết những điểm tăng chỉ số khi Thundurus thành công trong việc thiết lập trận đấu. Còn với Thunderbolt thì đây như là một chiêu thức dự phòng trong trường hợp bên phía đối thủ không có Intimidate. Nhìn chung thì có thể nói Thundurus Incarnate cũng thuộc nhóm các Pokemon nổi lên nhờ khả năng hỗ trợ tốt khi được Dynamax. Cộng thêm có đủ những yếu tố để có thể khắc chế được chiến thuật Intimidate khá là phổ biến hiện nay, nên việc Pokemon huyền thoại này được lựa chọn sử dụng nhiều là không quá khó hiểu. Vị trí thứ 4, Grimmsnarl, tỷ lệ sử dụng 34,8%. Grimmsnarl ra mắt ở thế hệ thứ 8 và hiện đang nắm trong tay danh hiệu ông vua trong làng dựng tường. Sở hữu Ability Prankster và có thể lãnh hội được cả hai chiêu thức Light Screen và Reflect. Cầm theo item Light Clay nữa thì không có cái tên nào có thể phù hợp hơn Grimmsnarl trong vai trò dựng lên các bức tường giảm sát thương, bảo vệ cho bản thân và các đồng đội. Ở những vị trí đầu tiên trong video phần 1, mình đã có đề cập đến hai hình dạng của Urshifu với các chiêu thức độc quyền vẫn có thể gây sát thương lớn dù cho các bức tường có đang dựng lên. Tuy nhiên, sự vượt trội của Grimmsnarl còn đến từ song hệ bóng tối và tiên mà Pokemon này đang mang. Grimmsnarl chỉ bị nhận x1 sát thương từ chiêu hệ nước Searching Strike và đặc biệt là chỉ nhận x1/4 sát thương từ chiêu thức hệ bóng tối Wicked Blow, nên Urshifu cũng đành tắt điện trước chàng tiên sa ngã này.
Thêm nữa thì song hệ bóng tối và tiên cũng giúp cho Grimmsnarl miễn nhiễm với các hệ siêu linh, rồng và chỉ nhận 1/2 sát thương từ hệ ma. Shadow Rider Calyrex cũng không mấy vui vẻ khi gặp phải Grimmsnarl đâu. Vậy dựng tường xong thì làm gì? Tiếp tục tận dụng Ability Prankster, Grimmsnarl có thể dùng Scary Face hoặc Thunder Wave lên đối thủ nhằm giảm tốc độ của chúng. Nói không ngoa, với tất cả những điều đó, Grimmsnarl đã trở thành Pokemon Support tốt nhất trong Series 11. Nếu các bạn muốn Grimmsnarl chủ động tấn công hơn một chút, thì có thể cho Pokemon này học chiêu thức độc quyền là Spirit Break, vừa có hệ tiên để khắc chế các đối thủ hệ rồng và giác đấu, vừa sẽ luôn luôn giảm một bậc chỉ số công đặc biệt của mục tiêu, và khi trở thành G-Max Nu, chiêu thức này có 50% khiến đối thủ rơi vào trạng thái ngủ. Một con hàng khá là chất lượng để Grimmsnarl có thể tự mình giải quyết những cái tên mà Pokemon này có thể khắc chế được. Dù vậy, bộ chỉ số của Grimmsnarl quả thật là một điểm trừ lớn của Pokemon này. Có lẽ nếu sử dụng Grimmsnarl trong PvP, chúng ta nên quên luôn bộ chỉ số của ẻm đi. Cứ lợi dụng Prankster rồi cố gắng dựng được 2 bức tường Reflect và Light Screen là ổn rồi. Còn để hy vọng Grimmsnarl có thể sống sót lâu trong trận đấu và gây sát thương cho đối thủ thì có lẽ là hơi quá sức với chàng tiên này. Vị trí thứ 3, Landorus Therian Form, tỷ lệ sử dụng 43,1%. Nãy giờ các bạn đã nghe nhiều về chiến thuật Intimidate đúng không? Và Landorus hình thú này chính là một trong những Pokemon thi triển chiến thuật Intimidate tốt nhất hiện nay. Mang trong mình song hệ hơi trái ngược là đất và bay, nhưng sự kết hợp này lại khiến cho Landorus bị rất ít hệ khắc chế. Và trong tình hình hiện tại, Team Mưa và các Pokemon nước không được sử dụng phổ biến như xưa, giúp cho tỷ lệ gặp phải các hệ khắc chế của Landorus bị giảm đi một cách đáng kể và tăng độ tự tin cho các nhà huấn luyện khi mang Pokemon huyền thoại này vào trận. Mang song hệ đất bay và lại có thêm Intimidate, hiện Landorus Therian Form cũng được xem là khắc tinh lớn nhất của Zacian. Không biết Tiên Vương Kiếm có thể gây sát thương được cho Landorus bao nhiêu, nhưng với một đòn Earthquake, Landorus phần trăm cao là sẽ lấy luôn cả cây HP của Zacian. Thêm nữa, Landorus cũng có thể khắc chế được Tim Nắng, cả chuyên về hệ lửa lẫn chuyên về hệ cỏ. Với Tim Nắng chuyên về hệ lửa, Landorus có Earthquake và Rock Slide để dùng, còn Tim Nắng chuyên về hệ cỏ, Fly sẽ mang lại nỗi khiếp sợ cho các đối thủ. Khi Dynamax, Fly biến thành Max Airstream cũng giúp Landorus đảm nhiệm vai trò kiểm soát tốc độ. Earthquake thì thành Max Quake cũng là một sự hỗ trợ cần thiết cho các đồng đội. Sở hữu chiến thuật phổ biến nhất, khắc chế được các Pokemon lẫn những đội hình thường xuyên xuất hiện nhất. Nhiều đó là đủ để tỷ lệ sử dụng Landorus Therian Form trong Series 11 lọt hẳn vào top 3. Và cũng khác với cái tên cùng bộ 3 được nhắc đến ở trước là Thundurus, Landorus dạng thú có thể xem là mạnh đều ở cả khi Dynamax và ở hình dạng bình thường. Vị trí thứ 2, Zacian, tỷ lệ sử dụng 44,8%. Pokemon mạnh nhất từng được giới thiệu. Đó chính xác là những gì mà cộng đồng fan Pokemon có thể miêu tả về Zacian hình dạng Crowded Shot. Tốc độ căn bản 148. Nếu không tính các hình dạng Mega và Deoxys, Zacian Full Depth đang là cái tên nhanh thứ 6 trong thế giới Pokemon hiện nay. Chỉ số Attack căn bản 170 thì lọt thẳng vào top 2 nếu không tính Mega và Primal. Nhưng, một chữ nhưng rất to, Pokemon huyền thoại này sở hữu ability độc quyền là Intrepid Shot, giúp tăng một bậc công vật lý ngay khi Tiên Vương Kiếm vào sân. Khi này, 255 chính là chỉ số Attack của Zacian, vượt qua tất cả để giành danh hiệu Pokemon có khả năng tấn công mạnh mẽ nhất ở thời điểm này. Song hệ tiên và thép của Tiên Vương Kiếm cũng là song hệ được đánh giá là tốt nhất hiện nay. Ở mặt phòng thủ, chỉ có 5 hệ có thể gây X1 sát thương và vỏn vẹn 2 hệ gây X2 sát thương cho tiên thép. Còn khi tấn công, rồng, bóng tối, giác đấu, tiên, băng và đá sẽ là những hệ phải run sợ trước lưỡi kiếm của Zacian. Sói tỷ sở hữu chiêu thức độc quyền Behemoth Blade với hiệu ứng tăng gấp đôi sức mạnh khi tấn công vào các Pokemon đang ở hình dạng Dynamax hoặc Gigantamax. Đây là một sự bù đắp cho việc Zacian không có khả năng biến hình siêu to khổng lồ. Không thể Dynamax hay Gigantamax vừa là một điểm tốt cũng vừa là một điểm trừ dành cho Zacian. Điểm tốt là khi sử dụng Zacian thì các trainer sẽ không phải lo nghĩ hay tính toán thời điểm Dynamax hợp lý, nhưng vẫn sẽ có một Pokemon mạnh.
Còn điểm trừ là Tiên Vương Kiếm sẽ không thể thi triển các Max Move với những hiệu ứng phụ có lợi cho cả bản thân lẫn đồng đội. Nhưng cũng phải thông cảm, vì nếu Zacian mà có Dynamax thì chắc sự cân bằng của game sẽ không còn. Thôi thì trở thành kẻ thanh trừng những tên khổng lồ cũng đủ cho Zacian rồi nhỉ. Chẳng cần phải nói nhiều, vai trò chủ công chuyên gây sát thương chính cho team không thể thoát khỏi tay của Zacian. Vì vậy, bộ chiêu thức mà Pokemon huyền thoại này thường xuyên mang theo cũng gần như tập trung vào công việc tấn công. Bên cạnh Behemoth Blade, chúng ta sẽ thường thấy thêm Sacred Shot, Shot Dance, Protect và đặc biệt là Substitute. Chiến thuật núp sau Substitute rồi nhảy vũ điệu kiếm, sau đó thì cứ lao ra chém đối phương là một chiến thuật giúp Zacian sống rất lâu và đang khá phổ biến trong thời gian gần đây. Đồng thời, còn tăng khả năng hoạt động độc lập của Pokemon huyền thoại này lên đáng kể để không phải phụ thuộc vào đồng đội hay môi trường xung quanh. Nhưng như đã nói ở trên, Zacian cũng rất ngại gặp các đối thủ có Intimidate, cũng như là những cái tên có thể thi triển các chiêu thức của hệ đất hay lửa. Cụ thể như những Landorus hay Groudon cũng sẽ gây đôi chút khó chịu cho Tiên Vương Kiếm. Chính vì vậy mà những chiêu thức như Protect và Substitute là sự cần thiết cho Pokemon huyền thoại này. Sử dụng Protect và Substitute hợp lý, Zacian cũng sáng cửa vượt qua được những khắc tinh kia. Và Pokemon được sử dụng nhiều nhất trong VGC Series 11 chính là Incineroar với tỷ lệ sử dụng 45,2%. Sự thật thì không chỉ đứng đầu ở tỷ lệ sử dụng riêng ở mùa giải Series 11. Incineroar thực chất đã luôn là cái tên được sử dụng nhiều nhất trong các giải đấu VGC kể từ khi Pokemon này được trao cho ability ẩn là Intimidate. Công bằng mà nói, Pokemon khởi đầu hệ lửa của quần đảo Alola này không phải là một cái tên quá mạnh khi sở hữu bộ chỉ số không nổi bật, cùng song hệ cũng chẳng phải quá xuất sắc. Nhưng nhờ có Intimidate cùng bể chiêu thức rất hợp lý để đánh VGC như Fake Out, Taunt, U-Turn, Parting Shot, vân vân. Incineroar như là một con người khác mỗi khi lao vào các trận thực chiến. Về lý thuyết, Incineroar có thể khắc chế được rất nhiều những đối thủ đình đám trong làng PvP như Zacian, Venusaur, Rillaboom, Ice Rider Calyrex, Shadow Rider Calyrex, vân vân. Nhưng vì tốc độ của Incineroar là không quá tốt nên Pokemon này thường xuyên được xếp đánh đôi với những chuyên gia điều khiển tốc độ như Landorus hay Thundurus. Một Incineroar có ability Intimidate, chiêu thức Flare Blitz và được tăng tốc độ cũng sẽ có thể gây khó chịu cho Zacian hùng mạnh. Trong trường hợp không tiêu diệt được Zacian, Flare Blitz với 10% gây bỏng cũng sẽ khiến cho thanh kiếm của sói tỷ bỗng cùn đi đáng kể. Taunt cũng là một quân bài tẩy rất đáng dùng của Incineroar. Chiêu thức này sẽ vô hiệu hóa được những support tốt hoặc những cái tên chơi theo chiến thuật hiệu ứng như Grimmsnarl, Amoonguss hay Porygon 2. Nhiều người nói Incineroar mới là Pokemon support tốt nhất hiện nay, nhưng theo mình thì Incineroar không hề thuần chơi theo hướng hỗ trợ. Pokemon này có thể linh hoạt trong mọi tình huống, thủ cũng được, gây hiệu ứng cũng được, hỗ trợ cũng được và tấn công cũng ổn. Dù vậy, sử dụng Incineroar thì trainer cũng nên cẩn thận vì như đã nói, bộ chỉ số của Pokemon này chẳng phải là quá tốt. Đa số các nhà huấn luyện khi sử dụng Incineroar hiện nay đang chú trọng về việc tăng khả năng chống chịu của Pokemon này. Theo thống kê, Citrus Berry và Arceus đang là hai item được Incineroar mang vào các trận đấu nhiều nhất. Bên cạnh đó, còn là những phương án thay đổi hoặc bỏ chạy hiệu quả như Parting Shot và U-Turn. Chính lối chơi có phần hơi tà đạo nhưng lại khắc chế được nhiều như vậy của Incineroar đã giúp cho Pokemon khởi đầu này luôn giữ vững vị trí đầu bảng, là Pokemon luôn được sử dụng nhiều nhất trong các mùa giải VGC những năm gần đây. Và đó là danh sách 10 Pokemon được sử dụng nhiều nhất trong mùa giải Pokemon VGC Series 11, cũng như có thể xem là 10 cái tên được sử dụng nhiều nhất trong PvP của năm 2021. Lưu ý, thông tin và số liệu được bọn mình dựa theo thống kê của trang Pikalytics.com. Các bạn có cảm nhận và suy nghĩ như thế nào về những Pokemon đã được bọn mình đề cập trong cả phần 1 và phần 2? Liệu các bạn nghĩ những cái tên đó có xứng đáng để được sử dụng nhiều như vậy hay không? Các bạn đồng ý hay có ý kiến đóng góp cho bọn mình? Hãy để lại ở phần bình luận bên dưới nhé! Đừng quên cho bọn mình một like và một subscribe nếu thấy video hay và thú vị. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video sắp tới. GG everyone!